Dạ em chào cô chú, anh chị em đang xem kênh đặc sản quê tôi. Hôm nay em chia sẻ cách làm bánh da lợn lá dứa nước cốt dừa đậu xanh. Công thức pha bột dẻo dai mềm rất là ngon và cách đổ thì rất là dễ. Nếu cô chú anh chị em thích món bánh này thì vào bếp cùng làm với em. Phần đậu xanh em sẽ dùng là 100g. Trước tiên thì mình sẽ đi rửa đậu xanh. Đậu xanh mình nấu liền á, thì mình không cần ngâm cũng được. Tuy nhiên là thường cái đậu xanh cà vỏ như vậy thì người ta có nhuộm màu cho nó đẹp nè, có những cái màu vàng đó. Cho nên mình tốt nhất là mình nên ngâm khoảng 1 tiếng đồng hồ, sau đó mình rửa lại thật sạch rồi mình hãy nấu ha. Mình sẽ đi xay lá dứa trước, để lát nữa mình để cho nó lắng xuống rồi mình bỏ bớt cái nước trong á, thì cái nước lá dứa của mình nó sẽ không có bị đắng. Em dùng ở đây là 200g lá dứa và em đã rửa sạch cắt nhỏ. Bây giờ mình sẽ đi xay luôn. Mình cho khoảng 300ml nước vào để dễ xay nè, lượng nước lúc này thì chưa có quan trọng đâu ha. Xay nhuyễn lá dứa xong thì mình lọc qua một cái rây. Phần đậu xanh thì em cũng đã ngâm hơn 1 tiếng rồi. Bây giờ mình rửa sạch thêm một lần nữa rồi mình đi nấu. Rửa sạch đậu xanh xong thì mình cho vào nồi và mình cho 300ml nước vào mình nấu. Hoặc mình canh mình thấy nước nó xem xếp như vậy là được nè. Mình nấu khoảng 20 phút thì cái đậu của mình đã như vậy nè. Đó. Nó còn một tí xíu nước kìa nè. Và nó cũng đã nở hết rồi ha. Bây giờ mình sẽ tắt bếp. Rồi như vậy là xong rồi, mình để cho nguội xíu rồi mình đi pha bột ha. Quay trở lại với phần nước lá dứa thì lúc này mình thấy là nó có hai phần. Phần ở trên cái màu nó lợt hơn nè, và phần ở dưới thì màu đậm nè. Bây giờ mình sẽ bỏ cái phần nước trong này. Do em làm nhanh quá, nếu mà anh chị có thời gian á thì anh chị xay cái nước lá dứa này nè, mình để qua một đêm thì nó sẽ lắng trong hơn. Mình sẽ lấy hết được cái màu xanh của lá dứa ha. Cái phần nước trong này mình sẽ bỏ đi. Và mình lấy cái phần nước này nè. Đó, mình lấy cái phần màu đậm này. Bây giờ mình sẽ đi pha bột. Trước tiên em sẽ pha phần bột màu xanh. Phần bột màu xanh em sẽ dùng là 250g bột năng. Em cho vào đây là 1/4 muỗng cà phê muối. Và em sẽ dùng 100g đường. Công thức bánh hôm nay là công thức ít ngọt, nếu anh chị thích ngọt thì mình tăng thêm đường ha. Và công thức hôm nay em làm là 250g bột năng, em sẽ dùng là 450ml nước. Em sẽ cho hết cái phần lá dứa vào trong cái ca. Rồi em sẽ đong thêm nước lọc vào đây cho đủ 450ml nước. Em cho hết 450ml nước lá dứa này vào bột và mình khuấy đều lên. Rồi mình để cho bột nghỉ khoảng 15 phút cho bột nở và đường tan luôn. Phần bột của đậu xanh em dùng là 50g bột gạo, 50g bột năng, 100g đường, 150ml nước cốt dừa và 200ml nước lọc. Như vậy tổng cộng nước lọc và nước cốt dừa sẽ là 350ml. Bây giờ em sẽ cho bột vào đây em pha luôn. Mình cho hết bột gạo và bột năng vào đây luôn. Mình cũng cho 100g đường vào luôn. Và 1/4 muỗng cà phê muối. 150ml nước cốt dừa cho hết vào luôn. Và em cũng cho luôn 200ml nước lọc vào luôn. Mình khuấy đều lên. Rồi mình cũng để cho bột nghỉ 15 phút. Mình để bột nghỉ được 15 phút rồi, bây giờ mình sẽ khuấy bột đều lên và lượt qua một cái rây.
Đây là cái độ đặc của bột nè. Khi mình đổ bột xuống mình thấy cái bột nó chảy xuống hết, nó dính vừa chút xíu như vậy là được rồi ha. Còn nếu mà nó dính bột dày quá đó là cái bột mình nó bị khô á, khi mình ăn cái bánh nó sẽ bị cứng. Mình khuấy đều lên xong rồi mình cho vào cối xay sinh tố, mình xay nhuyễn. Sau đó mình cũng lọc qua đây luôn. Tiếp theo mình sẽ chuẩn bị khuôn để hấp bánh. Em cho vào đây là một xíu dầu ăn. Rồi mình thoa dầu đều ra để khi mình lấy bánh ra nó dễ nè. Mình thoa lên cái thành khuôn luôn. Chuẩn bị bột xong hết thì mình sẽ bắt lên một nồi nước để mình hấp bánh. Và mình cũng cho cái khuôn hấp vào đây luôn. Nắp đậy thì mình quấn cái khăn sạch để không thôi là lát nữa cái hơi nước nó sẽ nhiễu xuống, nó làm nhão bánh. Nước sôi thì mình bắt đầu đổ bánh. Và trước khi đổ bánh thì mình phải khuấy đều bột lên. Và mỗi lớp bánh thì mình sẽ múc cái lượng bột bằng nhau thì cái lớp bánh nó mới đều nhau ha. Em sẽ đổ trước màu trắng. Mình dàn bột ra, mình dàn bột cho nó đều ra. Mình đậy nắp lại và hấp bánh khoảng 3 phút. Cái phần bột đậu xanh này em pha hơi đặc, anh chị có thể cho thêm tí xíu nước cho nó dễ đổ. Cuối cùng là lớp màu xanh. Và em cũng hết màu trắng luôn rồi, cho nên là cái lớp màu xanh này chắc em sẽ đổ hơi dày một tí, để cái lớp trên cùng nó có cái màu được đậm hơn á, tại vì nãy giờ em đổ nó cũng hơi mỏng. Lớp cuối cùng này thì mình sẽ hấp thêm 10 phút nữa. Mình sẽ dùng tăm mình cắm vào thử. Dở lên. Mình thấy nó dính cái bột trong thì là bánh đã chín nè. Còn nếu mà còn cái bột sống là bánh chưa chín. Bây giờ mình sẽ lấy bánh ra và để bánh cho thật nguội. Đây là mâm bánh em đã để qua một đêm rồi nè. Bánh da lợn thì thường là mình phải để cho thật là nguội thì bánh nó mới dẻo dai ha. Đây, ổ bánh nè. Ổ bánh nó mềm dẻo, ngon ghê á. Mình quấn cái màng bọc thực phẩm lên cái thớt, rồi khi mình để bánh ra mình cắt cho dễ nè. Dao cắt bánh thì mình cũng dùng cái màng bọc thực phẩm mình quấn lại để mình cắt bánh nó không bị dính ha. Đây, bánh nè. Ngon ghê chưa? Bánh rất là mềm dẻo luôn anh chị. Nó mềm nhưng mà nó dẻo dai chứ không phải là nó mềm nhũn. Dĩa bánh da lợn nhìn ngon hấp dẫn chưa nè. Màu xanh dịu dịu, từng lớp da lợn mỏng, rất là đẹp. Và cái màu xanh này là cái màu xanh tự nhiên của lá dứa nè.
Nó chỉ như vậy thôi, nó vàng vàng, nó xanh và nó vàng vàng, chứ nó không có, mình không có cho thêm màu á thì nó không có được tươi. Nhưng mà mình làm ở nhà ăn thì mình làm như vậy thì màu nó cũng đẹp mà. Cái màu nó có cái đẹp riêng. Nó dẻo mà nó mềm nè anh chị nhìn nè, nó mềm. Nó mềm dẻo nè. Này. Từng lớp từng lớp. Đó anh chị xem nè, rất là dai, nó dai nhưng mà anh chị thấy được cái độ mềm nữa nè. Bánh dẻo dai và mềm chứ không có bị dai cứng, và cái nó rất là thơm mùi lá dứa mà không có bị đắng. Anh chị làm thử theo cái cách làm lá dứa của em đi, nó hoàn toàn nó không có bị đắng mà nó thơm lắm. Và cái độ ngọt của bánh thì vừa ăn lắm anh chị, nó vừa, nó không có quá ngọt, nó không có làm cho mình bị ngán. Nói chung là công thức này em thấy làm ăn nó ngon mà nó không có bị ngán nè. Hôm nào anh chị làm thử cách này đi ha. Và như vậy là em vừa chia sẻ xong món bánh da lợn. Em cảm ơn anh chị đã xem video. Nếu thích video thì nhớ tặng cho em một like và một nút đăng ký kênh. Và nhớ chia sẻ cho bạn bè và người thân của mình cùng xem luôn cho vui ha. Và nếu như có góp ý chuyện gì thì cũng để lại bình luận bên dưới. Em cảm ơn rất là nhiều. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại ở video tiếp theo.